ấn của em với chuông mới để bọn em nó ra nó mở cửa cho em vào trong nhà đấy ạ. Đúng rồi à? Hôm nay à? Anh ơi chân tay em như này ấn ngao được ạ. Nếu mà tay chân mình không có ấy, thì mình dùng cái đầu nhé. Nghĩ hả anh? Mày cứ nhìn vào cái chuông ấy. Tay thì mình dùng cái đầu mới ấn được. Kêu Kêu rồi đấy. Kêu rồi anh. Ừ? Thế anh đứng đây nhá để bọn em ra mở cửa. Ôi tao, tầng một tay, yeah, mày bảo tao dùng cái đầu là đúng rồi đấy, còn lêu tao dùng tay á.